Hello, xin chào mọi người. Gần sắp tới đêm Giáng sinh rồi mọi người ơi. Và hôm nay á, thì game gây rất là nhiều sự kiện mới phải không nè. Thì bây giờ thì mình sẽ lên những cái bậc thang này để nhận những cái gương. Ở trong cái gương có những cái phần quà để cho mọi người mở hộp và chơi sự kiện nè. Thì những cái bậc thang này thì đối với mình á, thì ở trong cái game này thì nó đơn giản hơn là chơi bên Play Two chơi khó lắm mọi người ơi. Thì nhưng mà cái phần nhảy á, cái nút nhảy á, nó không được cao với lại không được rộng, cho nên có rất là nhiều bạn có thể là cướp. Khúc này thì mình hơi bị lag cho nên mình bị out ra ngoài. Bây giờ mình đã vô lại nè, mình sẽ cố gắng để hoàn thành để nhảy lên thật là nhanh nha. Ủa tới đây là đi đâu nữa mọi người? À rồi mình thấy là phía bên tay phải nè. Nó che mắt tầm nhìn nè. Tại phóng to quá. Mọi người muốn nhảy dễ thì mọi người zoom xa ra. Ôi trời ơi, cái gương này đúng ngõ to luôn mà quà thì quá bự tổ bố dữ vậy trời. Game ơi là game, cho gì cũng như không vậy. Còn đây là những cái phong cảnh ở trên cao, nhưng mà sao leo ít quá à? Leo gì không có đã hết trơn á. Leo không có đã mọi người ơi. Game phải cho cao xíu, lấy nhiều hộp quà xíu, ô lấy nhiều gương xíu. Bây giờ mình xuống đây mình quay lại để mình lấy cái gương phía bên tay trái đây nha mọi người. Tại nãy đi quên. Đi nhanh quá nhìn phía trước không à. Trời ơi tôi mở không có ghe gì trơn nha trời. Không có ghe được cái gì chứ. Chắc mình cũng không biết là bữa nay thì mình có lên clip kịp không. Ý là clip này mình sẽ lên được hôm nay. Nhưng mà những cái mà để mở hộp á, chắc mình để tới chủ nhật mình mới up quá. Tại vì nếu mà up sớm như vậy thì mở cũng đâu có nhiều đâu. Mình đâu có nạp đâu, cho nên mình phải mở trễ tí xíu để mà mở ra nhập nhiều để cho mọi người xem nhé. Còn bây giờ thì mình sẽ trải nghiệm những cái tính năng ở trong cái khu cộng đồng này. À mọi người nhớ là nhận ra những cái phần quà nha, như cây Giáng sinh nè, hoặc là ông già tuyết nào mọi người thấy á, thì mọi người hãy nhận nha. Ở trong đó có những cái phần quà đó. Make me swim, make me harder, make me lose my breath, make me water, make me swim.